Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Thì hôm nay mình nhận được con Sony nha các bạn. MBX 247. Đây là cái mã men của nó đây nha các bạn. Đây. Các bạn quan sát là đây là cái mã men. DA0HK1 MB6E0 nha các bạn. MBX 247. Dòng Sony EH nha các bạn. Thì hiện trạng cái men này nó cũng đang bị chạm nguồn 19 nha các bạn. Hiện trạng nó cũng đang bị chạm nguồn 19. Tổng trở của nguồn 19 nó có mười mấy ohm nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem cái tổng trở của nguồn 19 nha các bạn. Rồi. Các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nha các bạn. Đó. Tổng trở có mười mấy ohm nha các bạn. Tổng trở nguồn 19 có mười mấy ohm. Tổng trở có mười mấy ohm. Đó, tổng trở nguồn 19 đó nha các bạn. Có khoảng mười mấy 20 ohm thôi. Đây mình sẽ đo phía bên đây. Đó, khoảng mười mấy 20 ohm. Rồi bây giờ mình sẽ có tiến hành mình sẽ tách chạm nha các bạn. Mình sử dụng nguồn 5V để mình sẽ tách chạm. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ hàn cái sợi dây vào nha các bạn. Cũng là một cái van quen thuộc nha các bạn. Trên các dòng máy khác nhau thì mình sẽ quay lại để cho các bạn tham khảo, để sau này mình xử lý nó sẽ dễ dàng và nhanh hơn nha các bạn. Mình sẽ đoán được cái vị trí nó và mình sẽ xử lý nhanh hơn. Thường thì nó sẽ chạm 19 này nó sẽ có hai dạng, là một là nó chạm biệt tụ nha các bạn, hai là nó bị sọt con phép 19 nó vào trực tiếp một cái nguồn nào đó nha các bạn. Bây giờ mình sẽ gỡ RAM và CPU ra nha các bạn. Trước khi mình cắm vào tách chạm nha các bạn phải gỡ RAM và CPU ra. Đối với những cái dòng máy mà bị chạm nguồn thì mình hạn chế mình cắm nguồn nóng nha các bạn. Khi mà mình cắm vào mình thấy nó đá dòng, nó chạm dòng thì mình rút ra liền nha các bạn, để nó không ảnh hưởng qua RAM và CPU. Và sau khi mình đo sơ bộ thì mình thấy nó chạm vị trí nguồn 19 thì bây giờ khi mà mình tách chạm thì mình phải cách ly RAM, CPU và các thiết bị ngoại vi ra nha các bạn, để tránh hư hỏng. Sau khi mình tách chạm xong thì bắt đầu mình sẽ tiến hành mình sẽ gắn lại nha các bạn. Và mình xem máy có hoạt động, xem men có hoạt động hay không. Rồi mình cũng gỡ cái card wifi ra nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ hàn sợi dây vào vị trí này nha các bạn. Vị trí đây, các vị trí mà nó có cái tụ sẵn này nha các bạn. Ok, mình cũng sử dụng một sợi dây thần thánh của mình nha các bạn. Ok.
Đó, mình vừa hàn xong nha các bạn. Đây vì mình sẽ kiểm tra lại chính xác vị trí âm và dương. Rồi ok. Đây rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ sử dụng nguồn DC 5V nha các bạn. Và dòng thì mình để tầm khoảng 2A. Mình sẽ ghim vào đây và bắt đầu mình sẽ rờ nha các bạn. Mình sẽ sờ cảm giác xem cái tụ nào hoặc là cái vị trí nào nó nóng lên. Đó, thì mình sẽ cách ly cái vị trí đó ra. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Các bạn sử dụng nguồn DC 5V và mình chỉnh cục cấp nguồn khoảng tầm 2A nha các bạn, hoặc là 3A cũng được. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cũng sờ nha các bạn. Đối với cái ban này thì mình làm cũng thường xuyên rồi. Bắt đầu mình sẽ sờ để cảm giác cái vị trí nào nó nóng nha các bạn. Đó. Mình sờ mình xem cái vị trí nào nó nóng lên. BC174 nha các bạn. Chỗ này mình thấy nóng quá. Chính xác là BC174 nha các bạn. Và BC172. Ngay vị trí hai cái tụ này đang nóng nha các bạn. Hai vị trí BC174 và BC172 này nó nóng rồi nha các bạn. Ok rồi, mình sẽ tiến hành rút ra. Rồi bây giờ mình sẽ cách ly hai vị trí này ra nhé các bạn. Mình sẽ cách ly hai vị trí này ra. Mình sẽ cách ly hai vị trí này ra nha các bạn. Xem có hết bị sọt hay không. Và mình sẽ kết thúc cái ban này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ cái sợi dây này ra nha các bạn. Rồi mình sẽ khò cái vị trí đó ra. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình khò lần lượt ra nha các bạn. Mình khò lần lượt từng cái tụ ra. Rồi bây giờ mình sẽ đo xem trên men có hết sọt chưa nha các bạn. Các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Như vậy tổng trở đã lên cao nha các bạn. Như vậy là tổng trở đã lên cao. Như vậy là nguyên nhân là nó bị cái tụ BC174 nha các bạn. Ngay vị trí BC174. Rồi bây giờ tổng trở nó lên cao rồi nha các bạn. Ok rồi mình đo lại cái tụ coi. Chính xác. Như vậy là bị ngay cái tụ BC174 nha các bạn. Mình đo là chính xác luôn. Đó, cái tụ này nó bị lỗi BC174 nha các bạn. Rồi sau khi mình cách ly cái tụ BC174 thì nguồn 19 đã hết bị sọt nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành gắn RAM và CPU và mình sẽ gắn vào
xem máy có hoạt động hay không nha các bạn. Xem cái men này có hoạt động hay không, và mình sẽ kết thúc cái ban trên cái dòng MBX 247 này nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành, mình sẽ gắn RAM và CPU vào nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vào cái cụm màn hình nha các bạn. Gắn luôn cái tản nhiệt để cho nó không có bị tắt. Rồi bây giờ các bạn quan sát cái đồng hồ nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ cắm nguồn. Rồi như vậy máy có dòng bút và xuất hình rồi nha các bạn. Như vậy là do mình gắn cái dây kích nguồn nó bị không sát nha các bạn. Sau khi mình gắn lại thì máy đã kích được nguồn. Rồi như vậy nguyên nhân ở cái con Sony MBX 247 này là bị hư cái tụ BC 174 nha các bạn. Sau khi mình cách ly cái tụ BC 174 thì máy đã xuất hình và cái men đã hoạt động nha các bạn. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.